Chào các bạn, hôm nay mình ốp gạch 30-60 nhà xưởng ở quận Bình Tân. Ở đây ốp gạch bằng xi măng nên mình phải tưới tường cho thấm đầy nước để khi ốp gạch được bảo đảm chắc chắn. Khi đã tưới nước tường, mình dùng máy bắn tia laser theo mực ron gạch đã có và ốp gạch theo mực của máy. Khi ốp gạch, mình dùng thước nhôm cặp cho mặt gạch được thẳng và phẳng và để ron khoảng 1,5 ly đến 2 ly để khi chét keo sẽ dễ bám vào kính các góc của gạch men. Và khi ốp gạch, chỗ nào cách hở nền nhiều, mình dùng con đội để dễ dàng cân chỉnh gạch men lên xuống. Và sau đây là quá trình mình ốp gạch men nhà xưởng ở quận Bình Tân.
Khi ốp gạch men cạnh liếp giáp với tường, mình cặp ke cho vuông góc với tường. Video của mình đến đây kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.